Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine và đối đầu Nga phương Tây, mới đây Tổng thống Zelensky đã yêu cầu được gia nhập NATO ngay lập tức khi ông đón tiếp Tổng thư ký Jens Stoltenberg ở thủ đô Kiev. Ukraine cũng vừa chấm dứt thỏa thuận thuê mảnh đất đang được đặt làm đại sứ quán Nga. Điều này có thể mở đường để tịch thu các tài sản trên mảnh đất đó. Tại chiến trường, Nga tuyên bố tiếp tục giải phóng Bakhmut, đè bẹp nỗ lực phản công của Ukraine. Nga cũng tấn công dồn dập vào điểm nóng mà ông Zelensky vừa đến thăm. Trong khi đó, Tổng thống Putin nói rằng vận chuyển hàng hóa tới các vùng lãnh thổ mới còn gặp khó khăn. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Bộ trưởng Tài chính Mỹ chỉ trích Trung Quốc về vấn đề tái cơ cấu nợ. Mỹ và Colombia cam kết tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực. Mỹ có thể gửi thêm quân tới Djibouti nếu phải sơ tán công dân khỏi Sudan. Israel sắp bán tên lửa phòng thủ Arrow 3 hiện đại cho Đức. Con trai Thủ tướng Campuchia được thăng quân hàm tướng 4 sao. Liên Hợp Quốc nói hội nghị về Afghanistan sẽ không thảo luận việc công nhận Taliban. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 20 tháng 4 cho biết đã đến lúc NATO đưa ra quyết định chính trị để mời Ukraine tham gia liên minh quân sự. Kiev muốn biết khi nào để trở thành thành viên chính thức. Lãnh đạo Ukraine nói trong cuộc họp báo chung ở Kiev với người đứng đầu NATO Jens Stoltenberg rằng hội nghị thượng đỉnh NATO ở Vilnius vào tháng 7 tới có thể trở thành một cột mốc lịch sử và ông thấy vinh dự vì được mời tham dự. Đây là chuyến thăm đầu tiên của Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tới Ukraine từ khi chiến sự bùng nổ. Tổng thống Volodymyr Zelensky nói tiếp, tôi biết ơn về lời mời tham dự hội nghị thượng đỉnh, nhưng điều quan trọng đối với Ukraine là nhận được lời mời gia nhập. Hiện nay, không có một rào cản khách quan nào đối với quyết định chính trị mời Ukraine gia nhập liên minh. Hầu hết người dân ở các nước NATO và phần lớn người Ukraine đều ủng hộ việc gia nhập, đã đến lúc đưa ra các quyết định tương xứng. Ukraine, quốc gia tách ra từ Liên Xô năm 1991, tuyên bố muốn gia nhập NATO vào tháng 9 năm ngoái, sau khi Điện Kremlin sáp nhập 4 khu vực ở phía đông. Tổng thống Zelensky tiếp tục chia sẻ, chúng tôi hiểu chuyến thăm này của Tổng thư ký, chuyến đi đầu tiên sau khi cuộc chiến toàn diện nổ ra, là dấu hiệu cho thấy Liên minh đã sẵn sàng cho một chương mới trong quan hệ với Ukraine. Ukraine muốn được đảm bảo an ninh trên con đường trở thành một phần của NATO. Ngoài vấn đề gia nhập NATO, Tổng thống Zelensky cũng thúc giục ông Stoltenberg gây áp lực với một số thành viên của Liên minh vì chậm cung cấp vũ khí hạng nặng. Ông nói, việc trì hoãn các quyết định tương ứng làm mất thời gian cho hòa bình. Điều này có nghĩa là tính mạng của các chiến binh đang bị đe dọa. Đến nay, họ vẫn chưa nhận được các công cụ phòng thủ cần thiết với số lượng cần thiết. Thị trưởng thủ đô Kiev, ông Vitaly Klitschko hôm 20 tháng 4 cho biết, thành phố đã chấm dứt thỏa thuận thuê đất của Đại sứ quán Nga và muốn tất cả tài sản được trả lại cho nhà nước Ukraine. Ukraine cắt đứt quan hệ ngoại giao với Nga sau cuộc tấn công tháng 2 năm 2022. Hiện không có nhà ngoại giao Nga nào trong tòa đại sứ nằm ở phía tây của trung tâm thành phố. Thị trưởng Klitschko viết trên Telegram, hôm nay, Hội đồng thành phố Kiev chấm dứt hợp đồng thuê đất đối với tòa đại sứ quán của đất nước đã tấn công chúng tôi. Chúng tôi cũng kêu gọi chính phủ lấy lại tài sản của cơ sở ngoại giao này và trả lại cho nhà nước Ukraine. Đáp lại, hãng thông tấn RIA của Nga trích dẫn một nguồn tin từ Moscow nói rằng nếu Ukraine quốc hữu hóa tòa nhà đại sứ quán sẽ là sự vi phạm nghiêm trọng công ước Viên về ngoại giao. Khi đó, Kiev sẽ tự động mất quyền sở hữu đối với các cơ quan đại diện ngoại giao của mình ở Nga. TASS đưa tin, Bộ Quốc phòng Nga ngày 19 tháng 4 cho biết các đòn tấn công của Moscow đã giúp giải phóng thêm 3 khu vực ở thành phố miền đông Bakhmut. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga, Trung tướng Igor Konashenkov cho biết, trên hướng Donetsk, các quân đội tấn công của chúng ta đã giải phóng 3 khu vực ở phía Tây Bắc, Trung tâm và Tây Nam của thành phố Bakhmut trong 24 giờ. Trong khi đó,
các đơn vị lính dù của Nga đã phong tỏa Bakhmut từ vùng ngoại ô phía Bắc và phía Nam, Trung tướng Konashenkov nói thêm. Ông khẳng định máy bay chiến đấu cùng với pháo binh và bộ binh đang phối hợp hiệu quả để tăng cường tấn công. Các lực lượng Nga đã ngăn chặn nỗ lực phản công của Kyiv ở Bakhmut và một số nơi khác thuộc vùng Donetsk. Kyiv chưa lên tiếng về các thông báo mới của phía Nga. Một sĩ quan quân đội Nga ngày 20 tháng 4 nói với TASS, lực lượng của Moscow đang dâng lên tấn công đối phương ở khu vực gần Dekhin và Avdiivka. Thành phố Avdiivka là nơi Tổng thống Ukraine Zelensky vừa đến thăm. Quân đội Nga đã tiến hành tấn công vào các khu vực tập trung quân dự bị của Ukraine gần Dekhin và Avdiivka. Đồng thời, Nga phá hủy một hệ thống pháo phản lực bắn loạt Grad của Nga gần làng Novovelska Pervaya thuộc Donetsk. Thông tin được ông Ivan Bikma, phát ngôn viên của nhóm tác chiến miền Nam của Nga, nói với hãng tin TASS hôm 20 tháng 4. Ông cho biết thêm, các đơn vị pháo binh và bộ binh đã tấn công điểm tập trung tạm thời ở gần Dzhezhen của Lữ đoàn cơ giới số 24 thuộc quân đội Ukraine. Một đơn vị khác của Kyiv cũng chịu thiệt hại nặng nề là Lữ đoàn cơ giới 110 đóng quân gần Avdiivka. Ngày 18 tháng 4, Văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết ông Volodymyr Zelensky đã đến thăm binh sĩ ở Avdiivka. Thông báo viết, trong chuyến công tác tới Donetsk, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến thăm các vị trí quân phòng thủ Ukraine ở Avdiivka. Nguyên thủ quốc gia nghe báo cáo từ chỉ huy nhóm tác chiến chiến thuật Donetsk về tình hình trong khu vực. Theo truyền thông Ukraine, ông Zelensky đã trao giải thưởng nhà nước cho binh sĩ tại Avdiivka. Avdiivka là đô thị chủ chốt tại trung tâm vùng Donetsk, có dân số hơn 31.000 người trước khi xung đột bùng nổ. Thành phố hiện do lực lượng Ukraine kiểm soát và là một trong những mục tiêu tấn công dữ dội của quân đội Nga. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 19 tháng 4 cho rằng có nhiều vấn đề trong việc vận chuyển hàng hóa đến vùng lãnh thổ mới của Nga và yêu cầu chính phủ tìm cách giải quyết. Các vùng lãnh thổ mới chỉ 4 vùng đông nam Ukraine gồm Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia mà Nga tuyên bố sáp nhập vào cuối tháng 9 năm ngoái, dù Kyiv và phương Tây kiên quyết phản đối. Theo Điện Kremlin, Tổng thống Putin đã đến thăm các khu vực lãnh thổ do Nga kiểm soát thuộc Luhansk và Kherson vào hôm 17 tháng 4. Quân đội Nga đã rút lui khỏi thành phố Kherson vào tháng 11 năm ngoái và đang củng cố các vị trí của họ ở bờ đối diện, cách đối phương qua dòng sông Dnipro. Động thái này nhằm đề phòng một cuộc phản công lớn của Ukraine vào mùa xuân hè năm nay. Điện Kremlin hôm 18 tháng 4 cho biết, các chỉ huy Nga không khỏi bất ngờ khi nhìn thấy Tổng tư lệnh Vladimir Putin trực tiếp thân chinh đến mặt trận Kherson và Luhansk. Các chỉ huy Nga chỉ biết tin vào phút chót rằng ông Putin sẽ tham gia cuộc họp của các nhóm chiến đấu ở khu vực Dnipro và khu vực phía đông. Theo phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov, chuyến thăm tiền phương của Tổng thống Putin ở Kherson và Luhansk không được lên kế hoạch cụ thể. Ông Peskov giải thích, Tổng thống Putin trực tiếp thăm các bộ chỉ huy quân sự để tướng lĩnh có thể tiếp tục tập trung vào công việc trên trận địa, không cần tốn thời gian đi tới Moscow và trở về. Một thông báo của Điện Kremlin nói thêm rằng, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu và Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov đã không tháp tùng Tổng thống Putin trong chuyến đi tới các vùng lãnh thổ do Nga kiểm soát ở Ukraine như một biện pháp phòng ngừa an ninh. Ông Dmitry Peskov cho hay, việc các chỉ huy hàng đầu Nga tập trung tại một địa điểm quá gần tiền tuyến sẽ đặt ra rủi ro lớn. Vào tháng trước, ông Putin cũng đến thăm Crimea và thành phố Mariupol thuộc Donetsk. Phát biểu trên kênh Rossiya One vào cuối tháng 3, ông Putin khẳng định đã tới lúc phải đến trực tiếp tới Mariupol để xem việc tái thiết đang diễn ra như thế nào, cần phải làm gì thêm và đâu là ưu tiên. Xem báo cáo trên giấy tờ hay thông qua màn hình là một chuyện, trực tiếp thị sát tình hình là một chuyện khác. Là chủ nợ song phương lớn nhất thế giới, Trung Quốc nên tham gia giảm và tái cơ cấu nợ một cách có ý nghĩa cho các quốc gia đang gặp khó khăn, nhưng họ lại đóng vai trò như rào cản của quá trình này. Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cho biết như vậy trong một bài phát biểu quan trọng về quan hệ Mỹ-Trung vào ngày 20 tháng 4. Bà Yellen nói rằng, Hoa Kỳ hy vọng Trung Quốc sẽ thực hiện tốt cam kết mang tính xây dựng về các vấn đề như giảm nợ và chống biến đổi khí hậu, đồng thời lưu ý sự chậm trễ trong tái cơ cấu làm tăng chi phí cho cả hai bên đi vay và chủ nợ. Phát biểu tại Đại học Johns Hopkins, bà Yellen hoan nghênh Trung Quốc gần đây cung cấp đảm bảo tài chính đáng tin cậy cho Sri Lanka. Nhưng Washington muốn Trung Quốc tham gia đầy đủ vào việc xử lý nợ cho Zambia, Ghana cùng một số nước khác. Nhận xét của bà Yellen được đưa ra sau khi các quan chức tài chính toàn cầu, Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới gặp nhau tại Washington vào tuần trước nhằm tìm cách đẩy nhanh nỗ lực tái cơ cấu nợ vốn đang bị đình trệ.
IMF ước tính hơn một nửa số quốc gia có thu nhập thấp đã không thể thanh toán các khoản nợ của mình. Giám đốc IMF, bà Kristalina Georgieva nói rằng Hội nghị bàn tròn về nợ toàn cầu đã đạt được những tiến bộ về vấn đề tái cơ cấu. Trung Quốc và nhiều bên tham gia đã đạt được sự hiểu biết chung rằng các ngân hàng phát triển đa phương có thể cung cấp dòng vốn cho những quốc gia có nhu cầu để họ tái khởi động nền kinh tế, tạo ra các nguồn lực trả nợ. Trung Quốc từ lâu đã không sẵn sàng giảm nợ, trừ khi các chủ nợ thuộc khu vực tư nhân và ngân hàng phát triển đa phương cùng chia sẻ gánh nặng này. Bà Yellen nói thêm, sự tham gia của Trung Quốc là cần thiết để xóa nợ, nhưng trong một thời gian quá dài, họ đã không có hành động kịp thời. Họ đang đóng vai trò như một rào cản đối với các quy trình cần thiết. Theo bà, Hoa Kỳ và Trung Quốc, những nền kinh tế lớn nhất thế giới, có trách nhiệm hợp tác với nhau để giúp đỡ các nước đang phát triển đối mặt với khó khăn về nợ nần. Bộ trưởng Tài chính Mỹ nói thêm, vị thế của Trung Quốc với tư cách là chủ nợ song phương lớn nhất thế giới, đặt cho nước này trách nhiệm không thể tránh khỏi. Suy cho cùng, nhiều món nợ cũng do chính sách bẫy nợ của đất nước tỷ dân, ví dụ thông qua các khoản vay để phát triển cơ sở hạ tầng. Bà Yellen thông báo, Washington đang làm việc với các bên liên quan để cải thiện quy trình của nhóm G20 liên quan đến tái cơ cấu nợ cho các nước có thu nhập thấp. Theo bà, Trung Quốc và Mỹ, hai nước phát thải khí gây hiệu ứng nhà kính lớn nhất toàn cầu, cũng cần hợp tác để giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu. Bà kêu gọi Bắc Kinh chấm dứt tài trợ cho các nhà máy nhiệt điện than ở nước ngoài, cũng như xây thêm ở trong nước. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden hôm 20 tháng 4 đã ca ngợi người đồng cấp Colombia Gustavo Petro về cách đối xử của đất nước này đối với người tị nạn Venezuela, cũng như cam kết của ông Petro đối với dân chủ và pháp quyền. Trong cuộc gặp tại Nhà Trắng, Tổng thống Biden cho biết Hoa Kỳ và Colombia có thể làm sâu sắc thêm mối quan hệ hợp tác. Cả hai đã và đang nỗ lực chống biến đổi khí hậu, chống buôn bán chất cấm và giải quyết vấn đề người di cư. Tổng thống Petro đã kêu gọi dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đối với Venezuela, nhưng một quan chức cấp cao của Hoa Kỳ cho biết trước cuộc họp rằng Tổng thống Biden sẽ nhắc lại Washington chưa có kế hoạch nới lỏng các biện pháp trừng phạt chính phủ của Tổng thống Nicolas Maduro, trừ khi họ thực hiện các bước đi dân chủ như thương thảo với phe đối lập. Trong cuộc gặp, ông Petro kêu gọi toàn cầu hướng tới phát triển kinh tế xanh không có khí carbon. Đây cũng là một trong những lời hứa hàng đầu ông đưa ra suốt chiến dịch tranh cử vào năm ngoái. Hiện nay, xuất khẩu chính của Colombia là dầu mỏ và than đá. Tổng thống Biden đánh giá cao vai trò của Colombia ở Tây bán cầu, một khu vực thịnh vượng không thể thiếu sự đóng góp của Colombia. Ông chủ Nhà Trắng cũng cảm ơn Tổng thống Petro vì sự hỗ trợ nhiệt tình mà Colombia dành cho những người tị nạn Venezuela. Ước tính khoảng 2 triệu người di cư Venezuela đang sống ở Colombia. Họ được cấp tư cách pháp nhân và có quyền giống như người bản xứ. Các tổng thống trước đó của Colombia đã chỉ trích cộng đồng quốc tế thiếu viện trợ khi họ phải bỏ ra một nguồn lực khổng lồ để lo cho người tị nạn Venezuela. Tổng thống Biden cam kết Washington đang hợp tác chặt chẽ với các đối tác trong khu vực để hỗ trợ Colombia bớt đi khó khăn. Về phần mình, ông Petro, cựu thành viên nhóm du kích M19, cũng cảm ơn Hoa Kỳ vì đã ủng hộ quá trình đàm phán hòa bình giữa chính phủ của ông và một số phe nhóm nổi dậy. Tổng thống Petro đã hứa sẽ chấm dứt cuộc xung đột kéo dài 6 thập kỷ ở Colombia, lấy đi ít nhất 450.000 mạng người. Ông muốn thực hiện thông qua các thỏa thuận hòa bình hoặc thỏa thuận đầu hàng của các phiến quân. Một quan chức Hoa Kỳ mới đây cho biết họ sẽ gửi số lượng lớn binh sĩ bổ sung đến Djibouti trong trường hợp phải sơ tán người dân khỏi Sudan. Lực lượng do hai lãnh đạo từng là đồng minh trong hội đồng cầm quyền Sudan đã bắt đầu một cuộc tranh giành quyền lực dữ dội vào tuần trước, khiến hơn 330 người thiệt mạng, đẩy quốc gia nghèo khó này vào thảm họa nhân đạo. Bộ Quốc phòng Mỹ trước đó cũng tuyên bố họ bỏ ngỏ khả năng triển khai quân để sơ tán nhân viên ngoại giao nếu cần. Phát ngôn viên Nhà Trắng John Kirby thông báo, Tổng thống Joe Biden đã ra lệnh chuẩn bị sẵn sàng lực lượng quân sự cũng như theo dõi sát sao các diễn biến. Ông Kirby nói thêm không có dấu hiệu nào cho thấy người Mỹ đang bị nhắm mục tiêu, nhưng viễn cảnh đó không nên bị loại trừ hoàn toàn. Khi xung đột nổ ra, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã yêu cầu công dân ở Sudan tiếp tục trú ẩn tại chỗ, tránh ra đường. Washington không cho biết số lượng công dân Hoa Kỳ đang sống hoặc du lịch đến một quốc gia cụ thể nào đó. Họ từ chối cho biết có bao nhiêu nhân viên đại sứ quán đang làm việc ở Sudan. Các trận chiến khốc liệt giữa quân đội và lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự ASF đã diễn ra xung quanh thủ đô Khartoum, một trong những đô thị lớn nhất của châu Phi, cũng như là Darfur, nơi vẫn còn bị ám ảnh bởi cuộc xung đột tàn khốc kết thúc vào 3 năm trước.
Lãnh đạo quân đội Sudan tướng Abdel Fattah al-Burhan cũng là người đứng đầu một hội đồng cầm quyền được thành lập sau cuộc đảo chính năm 2021. Lãnh đạo lực lượng bán quân sự RSF, tướng Mohamed Hadam Dagalo, được biết đến rộng rãi với tên Hemedti, người mà các nhà phân tích cho rằng có thể đang chỉ huy hơn 100.000 chiến binh. Bạo lực mới nhất được kích hoạt do sự bất đồng về kế hoạch được quốc tế ủng hộ để thành lập một chính phủ dân sự mới. Cả hai bên cáo buộc bên kia cản trở quá trình chuyển đổi này. Một nhóm 4 quốc gia gồm Hoa Kỳ, Vương quốc Anh, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Ả Rập Saudi đang thúc đẩy các nỗ lực quốc tế nhằm tìm ra một giải pháp chính trị ở Sudan. Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Phi cũng tham gia quá trình này. Bộ Quốc phòng Israel vào ngày 20 tháng 4 cho biết nước này đang đàm phán có tiến triển với Đức về thương vụ bán hệ thống phòng thủ tên lửa Arrow 3. Đức đang tăng cường chi tiêu quân sự, quyết định được thúc đẩy bởi cuộc tấn công vào Ukraine của Nga. Hệ thống Arrow 3 được thiết kế để đánh chặn tên lửa đạn đạo bên ngoài bầu khí quyển trái đất. Đây là lớp trên cùng của hệ thống phòng tên lửa đa tầng Israel đang triển khai. Iron Dome, chuyên đánh chặn tên lửa tầm ngắn và Arrow 3, tiêu diệt các vật thể bay ở độ cao lớn hơn. Bộ Quốc phòng Israel thông tin các cuộc đàm phán với Bộ Quốc phòng Đức đã được đẩy nhanh và mục tiêu là xuất khẩu hệ thống này trong tương lai gần. Phía Israel cho biết thêm tên lửa Arrow 3 được phát triển có sự hỗ trợ của Hoa Kỳ, nên việc bán cũng cần sự chấp thuận từ Washington. Con trai cả của Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã chính thức được thăng quân hàm tướng 4 sao vào hôm 20 tháng 4. Đây có thể là một dấu hiệu khác cho thấy là tướng Hun Manet đã kế vị cha mình. Ông Hun Sen công khai ủng hộ tướng Hun Manet lãnh đạo đất nước trong tương lai. Tướng Hun Manet, tư lệnh lục quân kiêm phó tư lệnh quân đội quốc gia, được phong quân hàm 4 sao tại một buổi lễ có sự tham gia của hơn 1.000 quan chức cấp cao. Bộ trưởng Quốc phòng Tây Banh, người chủ trì buổi lễ, cho biết việc thăng chức cho ông Mohamed phản ánh nỗ lực của ông nhằm phục vụ quân đội, quốc gia và nhân dân Campuchia. Ông Mohamed, người từng học tập ở Anh và Mỹ, chính thức được đảng cầm quyền hậu thuẫn với tư cách là thủ tướng trong tương lai gần. Ông đã tích cực hoạt động trên mạng xã hội trong những tháng gần đây để quảng bá hình ảnh của mình trước công chúng. Theo Viện Lời, vị tướng 45 tuổi này đã có nhiều cuộc gặp ngoại giao với một số nhân vật chính trị cấp cao nước ngoài. Vào năm 2022, thì ông đã gặp 10 lãnh đạo và quan chức cấp cao trên toàn cầu. Ông sẽ tranh cử một ghế trong Quốc hội Campuchia vào tháng 7 năm nay. Thủ tướng Hun Sen, người đã cai trị đất nước trong 38 năm, nhiều lần ám chỉ việc từ chức nhưng cho biết sẽ tái tranh cử trong cuộc bầu Quốc hội sắp tới. Cuộc họp do Liên Hợp Quốc triệu tập về Afghanistan vào tháng 5 tới sẽ không tập trung vào khả năng công nhận chính quyền Taliban. Một phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc nhấn mạnh như vậy vào hôm 20 tháng 4, sau khi những bình luận của Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc gây lo ngại và bối rối. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres dự kiến sẽ tổ chức một cuộc họp kín tại Doha vào ngày 1 và ngày 2 tháng 5 với các đặc phái viên về Afghanistan từ nhiều quốc gia khác nhau. Phó Tổng thư ký Amina Mohammed đã gợi ý rằng cuộc họp có thể tìm thấy những bước đi sơ khai để đưa Taliban trở lại con đường được công nhận. Phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc, ông Farhan Haq, giải thích hội nghị Doha vào ngày 1 và ngày 2 tháng 5 sẽ không tập trung vào việc công nhận. Chúng tôi không muốn có bất kỳ sự nhầm lẫn nào về điều đó. Mục đích thảo luận là giúp xây dựng tính đồng thuận nhằm đối phó với các thách thức hiện tại mà người dân Afghanistan đang đối mặt. Taliban lên nắm quyền vào tháng 8 năm 2021 khi các lực lượng do Hoa Kỳ lãnh đạo rút lui sau 20 năm chiến tranh. Vào đầu tháng này, Taliban bắt đầu thực thi lệnh cấm phụ nữ làm việc cho Liên Hợp Quốc sau khi ngăn chặn hầu hết phụ nữ làm việc cho các nhóm viện trợ nhân đạo. Họ cũng thắt chặt kiểm soát đối với phụ nữ đi học và làm việc trong cơ quan chính quyền. Taliban nói rằng họ tôn trọng quyền của phụ nữ theo cách giải thích về luật Hồi giáo. Chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.